thành công dần nơi quốc gia đến ngày giải phóng. Đồng lòng cùng đi, hy sinh tiếc gì thật lớn. Vì tương lai quốc dân cùng sống và quen chết, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, từ cho vơi thầy trên đường giao. Thù nước lấy máu đào đẹp bao, nói gương nước biết phải cần danh huy, người công dân ta đứng rèn tâm trí, hùng tráng quyết chiến đấu làm ra bao lời vang tiếng người nước Nam cho đến muôn đời. Công dân ơi, máu hiến thân dưới cờ, công dân ơi, máu làm cho cõi vực thoát cơn tàn phá, vẽ vang ngòi dòng xứng danh nghìn năm dòng sông lá cờ. Một phút mặc niệm để ghi nhớ công đức tiền nhân, các anh hùng dân tộc, vị quốc vong thân. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đến đồng bào và chiến sĩ đã hy sinh trong công cuộc chiến đấu bảo vệ tự do. Và sau hết, phút mặc niệm để tưởng nhớ đến hàng vạn đồng bào chúng ta kém may mắn trên đường tìm tự do, đã gửi thân lại vùng biên giới và trên sóng biển mênh mông. Phút mặc niệm bắt đầu.